Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Em chúc chị Thỏ sang một tuổi mới vui vẻ và xinh đẹp như một chú thỏ trắng nhé. Sau đây em xin hát bài với tựa đề là Em trong mắt tôi. Em đẹp không cần son phấn, xinh thật xinh thật xinh, rất hiền. Không còn duyên dây cao gót, em chọn riêng mình em áo dài duyên dáng, giống như hoa kia bên thềm ngát hương không khoe sắc màu, ngàn đó đang rực rỡ không sánh bằng, nhẹ nhàng tung bay tà áo dài. Em phụ nữ Việt, anh lên nào rằng người người phương Đông, người đẹp rất xinh, hay vì anh đang ngập tràn hạnh phúc bên em bừng lên khúc xuân xanh nồng. Người con gái Việt mặc chiếc áo dài đẹp khắp bốn phương, một nền Á Đông. Em xin hết.